giờ một năm trôi qua em lớn hơn nhiều rồi, anh muốn sang nhà người gặp mặt mà thưa ba. Bình thường không cao sang nhưng có tấm lòng vàng, đám cưới vui rộn ràng, nhà mình kết thông. Và thương cũng lâu rồi dù hồng lấy qua dâu mây núi cùng leo mây sông cũng chèo, không giống bao người chỉ cần ấm em dây cùng chung giấc là anh vui lắm. Đám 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 cưới, đám cưới vui ghê, tia má tiếp khắp đoạn đàn, chú bác sống rất năng lên, chúc phúc sẽ có những thứ cao sang, chỉ ước sớm tới nhà nàng thức tới sáng được giàu luôn. Anh về xanh sữa mua heo nạp tài, nói cho thiệt không phải ăn theo mấy thằng trong xóm, nó khen em đẹp hoài nên là anh tranh thủ cả đủ đêm nay, bỏ bia bỏ cụ bỏ những đêm say, biết thương em tập làm chủ thêm hay, lấy cái tấm thân này cho bao phụ tim ai nè nghe là quái, vượt lối trong mùa mình sẽ thêm nhà máy, xin năng xin tiền sau cái giờ gà gái, buộc mấy thằng bạn tập cái sống dây nhân cùng cái đám chơi tâm lý sẽ gặp nhà gái được cái thoải mái là sung sướng tâm trai, kiếm giấy cứ không có lăn tay, thì vui mình chỉ đến tâm hai chuyện tình đôi đứa chờ mong văn thôi. Lớn hơn nhiều rồi anh muốn sang nhà người gặp mặt mà thưa ba. Bình thường không cao sang nhưng có tấm lòng vàng, đám cưới vui rộn ràng, nhà mình kết thông. Và thương cũng lâu rồi dù hồng lấy qua dâu mây núi cùng leo mây sông cùng chèo, không giống bao người chỉ cần ấm êm dây cùng chung giấc là anh. Sớm trên sớm dưới ai nấy cũng vui mừng, còn cha anh cũng đã nói
giàu cao rước con dâu ngoan về nhà. Thiệp mời đã sống quyết định làm đám cưới thôi, họ hàng hai bên chấp nhận thì mình tới luôn. Lòng thì nôn nao đón chờ ngày qua rước dâu, không vì một mai chúng mình sẽ là của nhau. Một hai ba dâu vui bia đi bạn ơi, lớn bia đi bạn ơi, cứ nhấp môi nãy giờ. Ngồi yên ở đây cho tao nhìn thấy, tao lo cho tụi bay chơi hết đêm nay rồi về. Hôm nay ngồi đây hứa với cha mẹ xây dựng mai ấm con cháu sum vầy, sẽ bù đắp tương lai của hai con sau. Lo mần ăn nghĩ đến tương lai, hết ngày hôm nay con xin khép lại. Một hai ba yo, vui bia đi bạn ơi, lớn bia đi bạn ơi, cứ nhấp môi nãy giờ. Ngồi yên ở đây cho tao nhìn thấy, tao lo cho tụi bay chơi hết đêm nay rồi về. Tích tích tình tan tình tan, không khí hôm nay đồn đầy. Thêm dắt con dâu về nơi sớm chân sớm với ai nấy cũng vui mừng. Còn cha anh cũng đã nói với anh, tụi mày cứ nhau đi mua chiếc ghế tao, ra diễn tao mình theo cầu cao rước con dâu ngoan. Bằng lòng anh sáng ngân ngang bưng theo cao châu. Mai mai
hạnh phúc ngày mai chuyên đường dài. Nếu thương thật lòng thì đâu ngại chi xứ xa, em thưa mẹ cha em theo anh về cho mình được nên duyên thành đôi. Trang trải miền quê lội mương cắm câu, đồng xa ruộng sâu lại chi dài dầu. Con em hiền ngoan nơi trốn xa hoa, chịu ăn cái tính thiệt tha. Đám cưới miền Tây nơi thành đô theo anh về đây, cho duyên tình quê thêm đậm sâu trầu cao thắm tươi. Giấc giá qua rồi mình đám cưới anh ơi, giang nhạc bập phong rộn ràng mừng cô dâu mai. Bốn
và một cây nhành táo. Hiểu? Gà 4 thì 4 cây, còn gà 18 thì 1 cây. Gà cẩm đó để anh ghi ghi. Có nghĩa là 40 triệu. Có nghĩa là
trai mà sao anh cứ ế quài. Qua 20 con trăng mà chưa tìm được người nắm tay. Còn tìm em trong trăng chưa hề biết yêu ai. Hôm nay lên chùa em cầu tình duyên, mong sao may mắn ra duyên có luôn người yêu. Để đêm về lòng thôi buồn thiêu, rước về đẹp trời duyên lành cũng tới. Vậy là từ nay hết ế rồi vì đã có anh ở bên đời. Còn tìm em lên nhà bao năm giờ đã có anh sưởi ấm. Cành hồng em vừa trao tay nồng nàn tình càng thêm say. Hứa với anh một lời rằng em sẽ yêu anh mãi muôn đời. Yeah, yeah, hey. Bao nhiêu năm qua anh không có một mảnh tình mà dắt dai. Kể từ khi em đến em như là ngọn nến thắp sáng cho con tim anh vui trở lại. Anh đây xin hứa yêu em là không lỗi. Cùng em đi đến biết bước chân trời. Cùng nhau say đắm hạnh phúc đang chờ. Yêu lắm thương lắm em ơi em ơi. Rồi dầm lên. Rồi hai đứa nhìn đây nha. Em chưa chưa cô chú ơi, còn con nữa chú ơi. Rồi dầm lên nè. Rồi hai sư gia cũng ly nè. Dầm lên nè, cháu gãy dầm lên. Dầm lên cho má nè, xác lại gãy chú ơi. Chặn một tay lên chú ơi, tay phía trong có chú. Rồi dầm ra ngoài luôn. Dạ, món kính chụp hình luôn. Rồi lên luôn. Mấy chục năm chú ơi. Ôi lên thì tôi lắm. Hai đứa nè. Yeah, rồi để vô cho có được chụp hình thôi. Dạ, mất em hồi, chưa. Rồi, xá hai xá đêm. Xá hai xá, hướng thẳng về khai xá hai xá. Hôm nay hội nghị của hai gia đình mẹ ơi được sự chấp thuận của phía gia đình trai và đẻ gái thì hôm nay hai tháng được ban tình viên mãn và tình nguyện đây đó là một sự chúc mừng của hai phía gia đình. Còn một lần nữa ngay giờ này xin phép ông bà cô chú và hai phía gia đình cáo kêu cho mẹ thì ngay ngày hôm nay và ngày mai ngày sau và chúc cho tham gia càng bền vững hơn cũng như là tình yêu thương cho đến mãi ngày sau. Và đó là một lời nói xin trân trọng các bạn thật nhiều. Cảm ơn các bậc cô chú, cảm ơn ông bác hai họ, cảm ơn một bạn em bên, cảm ơn quý họ. Cảm ơn mọi người thay là ngày thứ nhớ.
Nguyễn Thị Trân đã chọn được ngày làm tháng tốt, ngày 18 tháng 2 năm 2023, nhằm ngày 28 tháng Giêng năm Quý Mão để tác mạc cho đôi nguyên ương Kim Ngân cùng với Văn Cảnh Nhân Nghĩa vợ chồng. Và trong giây phút đăng quang này đây, xin trân trọng kính mời toàn thể tất cả quý vị khách quý cùng hướng mắt về sân khấu và hãy dành tặng một tràng pháo tay thật nồng nhiệt cùng chào đón cô dâu Kim Ngân sánh duyên cùng chú rể Văn Khải. Vai kề vai, hai trái tim hòa cùng nhịp đập, hai gương mặt rạng ngời bước đi trên con đường thân hương của tất cả quý vị đã đưa đôi quy ngân lên đến đài hoa hạnh phúc. Xin trân trọng kính mời chủ hôn họ nhà gái, anh Xui nắm tay chị Xui. Hôm nay trong buổi lễ đính hôn là một tiền đề rất là ý nghĩa, rất là quan trọng để diễn ra các nghi thức lễ thành hôn trong thời gian sắp tới. Đây là một trong những luật lễ trong thời xưa và còn giá trị lưu truyền đến ngày nay, và là nghi thức tốt đẹp, là truyền thống văn hóa tốt đẹp của người Việt Nam ta. Và ngay giờ đây xin trân trọng kính mời ông Nguyễn Văn Hân và bà Nguyễn Thanh Nhung vinh dự đồng là chủ hôn họ nhà gái, là song thân của cô dâu, tiến về phía sân khấu. Xin được đồng là chủ hôn họ nhà trai, là song thân của chú rể. Một tràng pháo tay thật nồng nhiệt cùng chào đón chủ hôn hai họ. Nhà gái hân hoan mừng sỉ mới, nhà trai hớn hở đón dâu về. Hai bên cha mẹ xung vầy, anh đi làm sỉ, em về làm dâu. Chủ hôn hai họ, cô dâu và chú rể xin có một lễ chào để gửi đến tất cả quý vị. Một lễ chào xin được phép bắt đầu. Cho ngày vui ngày trọng đại hôm nay, tôi sẽ chứng kiến của tất cả quý vị quan khách là niềm vui niềm hạnh phúc đối với gia đình. Ngay sau đây xin trân trọng được mời những lời phát biểu đến từ những các quý vị là chủ hôn hai họ. Trước tiên xin trân trọng kính mời những lời phát biểu đến từ đại diện chủ hôn họ nhà gái. Sơ sót kính mong tất cả quý vị hãy vì tình thương mến thương đối với gia đình, đặc biệt đối với đôi quy ngân Kim Ngân và Văn Khải mà vui lòng bỏ qua cho. Kính chúc cho tất cả quý vị có một bữa tiệc thật ngon miệng, luôn mạnh khỏe, làm ăn phát tài phát đạt và vạn sự như ý. Ngay sau đây xin trân trọng lắng nghe những lời phát biểu đến từ chủ hôn hoặc nhà trai. Và trong niềm vui niềm hạnh phúc bây giờ là đã dâng lên ánh mắt và nở một nụ cười hết sức là tươi, và thay cho lời nói đã cảm ơn tất cả quý vị quan khách đã đến chung vui cho bữa tiệc ngày hôm nay. Và niềm vui niềm hạnh phúc này sẽ được kéo dài mãi mãi cho đến ngày sau. Và nối tiếp chương trình xin mời đôi quy ngân tiến đến tháp ly để thực hiện nghi thức bật nắp sâm banh khơi nguồn hạnh phúc. Xin mời đôi quy ngân thực hiện nghi thức xuất lộ. Gieo vàng mà múc giết tiên, góp vào bình ngọc kết duyên tương phùng. Hai tay chung góc rượu hầm, tình chàng khí thiết mặn lòng sát sanh. Kính thưa tất cả quý vị, rượu được ví như nước và mật ngọt, nước để tưới cho tình yêu luôn tươi mát, mật ngọt để tô đậm cho hương vị của cuộc sống mai sau. Biểu tượng thắt ly là biểu tượng tượng trưng cho sự gắn kết bền chặt muôn đời trong tiến trình hôn nhân của hai bạn. Đó là sự mong chờ đến từ tất cả quý vị khách quý khi trên sân khấu hôm nay được cảm giác hết sức là mạnh mẽ. Rượu hồng kết nghĩa phu thê, tình trăng hồng thắm liên hệ với nhau, cùng chung bước đến hoa sôi, thủy chung chung vị sắc màu tình yêu. Những giọt mặt yêu thương giờ đây đang rơi đầy tuôn chảy, những ngạt thở nhân vi phúc về vân gốc rồi trời cao, cầu biến ước mơ của hai bạn trở thành hiện thực. Vì rất là cảm ơn dũng dục sân hành, trên trọng kính mời đôi quy ngân dân những ly rượu kính lên thành phần chủ hôn hai họ. Trước tiên xin mời đôi quy ngân dân hai ly rượu kính lên thành phần chủ hôn họ nhà trai. Rồi, giờ cái ngoài luôn, cháu quẩy ơi. Giờ cái ngoài luôn. Công cha như núi nước trời, nghĩa mẹ như nước ngời ngời biển đông. Núi cao biển rộng mênh mông, cần lao chính trị như lòng thương trời. Cảm ơn cha mẹ sống đời với ta. Dâu ơi, em ơi,
để cho tình cảm thông gia ngày càng thêm được gắn kết. Trân trọng kính mời chủ hôn hai họ cùng ly với nhau. Xin trân trọng kính mời cả hai. Kính thưa tất cả quý vị, nghi thức kính rượu vừa rồi là nghi thức ra mắt tất cả quý vị, quan khách và ra mắt hai họ. Và ngay sau đây trân trọng kính mời toàn thể đại diện chủ hôn hai họ trở về vị trí bằng tay để tiếp đón tất cả quý vị khách quý cho ngày vui ngày trọng đại hôm nay. Hai em xuôi nắm tay, hai em xuôi nắm tay xuống dạ. Và một lần nữa thay mặt những người thực hiện chương trình, xin kính chúc cho chủ hôn hai họ tình cảm thông gia luôn luôn keo sơn gắn bó và luôn luôn đậm đà tình cảm. Xin chúc cho chú rể luôn giữ vững tay chèo để chèo lái con thuyền tình yêu đến tới bờ hạnh phúc. Chúc cho cô dâu mãi mãi sẽ đẹp. Ngay sau đây xin mời đôi bên lên thực hiện nghi thức giao bồi hợp cẩm. Hai tay bưng chén rượu nồng cùng nhau uống cạn rượu hồng giao bôi. Từ nay ta đã có một câu như chim liền cánh như cây liền cành. Kính thưa tất cả quý vị, bánh hình tròn tượng trưng cho tình yêu tròn đầy viên mãn. Vị ngọt của bánh cũng giống như vị ngọt của tình yêu. Ngay sau đây mời đôi quý hương thực hiện nghi thức cắt bánh hạnh phúc. Đôi quý hương đang cùng nhau tay chung tay khi ngọt sẽ bùi. Tay bưng đĩa muối chấm đường, đường cay muối mặn xin đường gõ nhau. Dây trầu quấn quế thân cao, chúc cho hai bạn bên nhau trọn đời. Vâng, và kính thưa tất cả quý vị, khi mới quen nhau và đôi quý hương đã thỏa thuận với nhau rằng em ơi trăng tròn đẹp nhất trăng rằm tình ta tháng tháng năm năm vẫn tròn. Và khi ấy chú rể không biết có buộc về xin cô dâu một nụ hôn chưa. Và ngày hôm nay nụ hôn của chú rể trên tại sân khấu trên đài hoa hạnh phúc ngày hôm nay sẽ được sự minh chứng chứng kiến toàn thể tất cả quý vị ông bà cô bác quý vị quan khách bạn hữu xa gần đến từ hai họ. Và nụ hôn ấy sẽ đậm đà ngọt ngào và ghi dấu tình cảm cột mốc kể từ ngày hôm nay là một cột mốc hết sức quan trọng trong chương trình hôn nhân của hai bạn. Để cổ vũ cho đôi bên ương, quý vị vỗ tay thật lớn thật lâu thì chú rể sẽ hôn cô dâu thật sâu thật đậm. Quý vị vỗ tay bao lâu thì chú rể hôn cô dâu bấy lâu. Và chú rể hôn bên trái thì con dâu sanh con gái, mà hôn bên phải sanh con trai, mà hôn môi sanh đôi, hôn chỗ nào sanh chỗ đó. Và trước khi hôn chúng ta phải tạo những động tác thật là đẹp để ghi lại những bức ảnh thật là lung linh xinh đẹp và ấn tượng ở đâu ạ? À, cô dâu xác định chỗ nào cứng nhất của chú rể chạm vào, chú rể xác định chỗ nào mềm nhất của cô dâu chạm vào. Còn quý vị xác định chỗ nào cứng nhất mềm nhất lát kể MC nghe xong. 1, 2, 2, 5. Hãy sức là bình tĩnh, chưa có manh động, làm lại 1, 2, 3, action. Hãy xác đôi đầu và hãy kề đôi người. Hãy trộn nhau đôi mái tóc ngắn dài, những cánh tay hãy uống xuyên đôi vai. Hãy gắn gã đôi môi, hãy cắt thích những cặp môi gắn chặt. Chúng tôi nghe đôi hàng ngọc của răng trong tay xương và cảnh bảo nhau rằng một cái nữa thấy vẫn còn chưa đã. Âm thanh ánh sáng nhạc sống mười phương cùng với ẩm thực quốc di một là cưới kim hành. Xin mời chúc cho đôi quý tương long phụng hoàng minh sắc cầm hảo hợp và trăm năm hạnh phúc. Hôn cái luôn, hôn cái luôn. Xin trân trọng kính mời team áo vàng lên chụp hình lưu niệm với cô dâu và chú rể. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Xin chào tất cả các vị quan khách, các vị thức lễ nhà tiên cũng như các vị thức các bánh sốt rượu và thịt sau trước để kính báo với anh bà tổ tiên quá cố như con người có tội có phần nhà cây có tội như xong các thêm phần ý nghĩa. Và ngay sau đây xin chào mừng toàn thể tất cả các vị trở lại chương trình giao lưu văn nghệ như một lễ hội tình yêu để hát mừng cho đôi quê hương. Xin được mời tiếng Oh,
cùng nghe. Một cái có đứa hả? Nãy giờ con đâu? Bỏ ra tẩy ra con để có mà hồi giờ có ba lụng nữa đó. Lội nữa đó. Sắc đôi mình là nhất, làng trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình chuyện trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ôi dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì gần ngày chỉ một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Trai tài gái sắc đôi mình là nhất, làng trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình chuyện trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ôi dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì gần ngày chỉ một hai ba vô hết luôn. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Ví dầu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về Vinh, anh hứa yêu em mãi chung tình. Mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em nhiều đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo.
nhông đường nào tìm về tìm anh khó quá. Ngập ngừng thẹn thùng làm chi ngốc ơi, anh đừng đi đâu mình ơn. Mình đến với nhau đi, cuộc tình mình giờ ấm no tự do. Ba má em đã kêu tao mày cua dính ai tiền ta sẽ lo. Ôi quá tiếc giờ tụi mình là nhất trên đời. Thành tâm khấn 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 tạ ơn đấng trời đã cho con chàng trai dễ thương. Vui lên đi vì không có nên lo chi, thế gian bao người giờ đâu mấy khi được cười. Hai ba giờ đi khắp thế gian này chơi, anh muốn đi đâu em cũng chiều anh tới đó. Có hai bàn tay trước giờ em chưa nắm ai, anh cũng như từng đầu vì dù em thương anh quá. Hai ba giờ em muốn sống bên cạnh anh, vui hết lúc này nhạt mặt buồn ngày mai vui tiếp. Đón anh về quê sẽ ăn được nhiều món ngon, trái đất không ngừng quay tròn thì niềm vui sẽ luôn luôn còn. Ham chơi chỉ cho đó hư thân, anh ơi phải chăng cuộc đời này còn dài mà chưa có bồ. Sang chỉ mong ngày kết duyên cao trầu, mong cho mai sau ta luôn bên nhau nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông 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 ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn đừng rầu đừng lo, có em đây mà em hiền, ba em không khó anh có chi lo. Em sẽ theo anh về về làm dâu miền Tây.
duyên cho lắm rồi cũng chia tay à. Gặp đã là duyên, thôi mình sẽ cái phận. Bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em, ba chữ dễ ẹt, ai nói mà không được. Như anh nè, lấy anh hôn, chầu cao anh đưa tới giảm hỏi em về rồi chọn ngày lành. Xe hoa váy cưới, dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới nào là rượu hồng. Này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi. Cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối, tên chúng mình có cả ngày thành đôi. Cổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác gì sau ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì chồng ơi, tới luôn anh cứ chơi hết mình. Xinh quá thì có em lò, đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên sông dưới vui mừng. Ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Về là về bên anh, băng qua cánh đồng xanh, đồng xanh chắc chứa tình em trọn một đời dành cho anh mới. Em sẽ theo anh về làm dấu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về làm dấu miền Tây. Em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương. Lời em nói nghe này, em thương anh lắm lo mình ơi. Em sẽ theo anh về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về làm dâu miền Tây. Mà em khoái anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai mi thường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương. Lời em nói nghe này, em thương anh lắm đó mình ơi. Trưởng đàn thân nhất lũ nhóc len bên giống qua đàn cần tất lâm vô miền Tây không có như còn phải dễ. Chỉ cần gặp đầu anh luôn luôn cho phải lễ. Ba con lỗi sớm hậu bao em tai ghế. Một đời yên ngắm khi có được chàng trai quê. Vậy nào người ơi ga ghế. Dậy đi nè, dậy ăn cái gì cho nó. Rồi mình lên xe qua tới thưa mẹ cha. Một bài ca hay bên nhà cất thông gia. Mời em đi về quê anh, trèo xuống Ba La, ngoài xa đá ngoài hồ cá mình cùng ra. Được nhìn em luôn cười vui là đời anh mãi luôn an bình. Muốn em là má của con anh là sau này, muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bãi thiên địa nhì bãi cao đường, cùng hè giang mãi đêm nay ta say ta.
anh giờ đây đã đến lúc rồi. Chúng ta chung một nhà thôi. Nơi đâu bình yên bằng tình yêu của anh đối với em, không một câu dối gian. Muốn em là má của con anh là sao đây. Muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bái thiên địa, nhị bái cao đường. Cụ thể giao bái đêm nay ta say ta bái. Anh năm nay xuống trời, anh năm nay hơi buồn thấy em tự nhiên thắng đời. Em đang cô đơn thì bàn tay đâu đưa đây. Tôi coi như cho qua năm sau đám cưới liền tay đến ngày mùng hai có ai đi nhìn mà em ngờ đâu anh mang trâu cá quan nước châu luôn. Mai đi ta sang giàu quá xa to tôi chỉ có ra muốn. Thâm thì nghe xe mặn nồng yêu thương lắm mênh mông. Vì thì còn chẳng chờ chi nữa. Ngày mình bên nhau như ta hùng lại nói tình đôi.
ngày nhộn nhịp. Về trên khu phố có cô em tung tăng, đôi môi cười hòa thắm. Và mặt trời của miền nhiệt đới trên vai em buông chân, cho anh mơ mộng anh muốn được cùng em về vùng biên vắng. Mình sẽ sống những ngày những nắng dưới bóng dừa lạ lơi, sẽ nói yêu em mãi, nói những lời yêu thương ta từ lâu ôm ấp trong lòng ai. Lần đầu gặp gặp em trên phố, anh ngẩn ngơ thẫn thờ như người ngủ mơ. Chỉ một lần nhìn vào đôi mắt em đã cho anh quên, quên đi tất cả. Anh muốn được cùng em về vùng biên vắng. Mình sẽ sống những ngày hè những nắng dưới bóng dừa lạ lơi, sẽ nói yêu em mãi, nói những lời yêu thương ta từ lâu ôm ấp trong lòng hoài. Yeah.